Xin chào các bạn. Hôm nay thì tôi sẽ nói về những cái từ kết thúc bằng full. F-U-L, full. Full. Mình đọc là full. Và những cái từ ngoại lệ. Thì những từ kết thúc bằng full thường là các adjective, và các ngoại lệ của nó là các cái noun, các cái danh từ. Stress mình nhấn nó thì không được nhấn vô chữ full mà nhấn vô cái root, cái từ gốc của nó. Ví dụ từ faithful, faithful thì nó có gốc là từ fate, fate, faithful, mình nhấn vô từ gốc faithful. Awful, awful, từ gốc nó là từ awe, awful. Colorful, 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 từ gốc là color. Từ color thì như các bạn biết thì có hai cách viết color đây, hoặc là color, c o l o u r. Beautiful, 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 thì từ gốc của nó là từ beauty, beauty. Harmful, harmful, harm. Peaceful, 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 từ gốc của nó là peace, P E A C E, peace, peaceful. Useful, useful, use, useful. Powerful, powerful, từ gốc của nó là power, power, powerful. Wonderful, wonderful, wonder. Thoughtful, thought. Joyful, joy. Đó là những cái adjective mà các bạn thường hay gặp kết thúc bằng full. Nó được xuất phát từ những cái root, những cái từ gốc của nó là các cái noun. Đây là các cái root của nó là những cái noun, các cái danh từ. Nên tạo thành các cái adjective, các cái tính từ. Rồi, còn các cái ngoại lệ của nó, cái ngoại lệ của nó chẳng hạn như từ spoonful, spoonful, hay là armful, hay là handful. Spoonful, danh từ spoonful, là một muỗng. Ví dụ two spoonfuls of sugar, two spoonfuls of sugar, hai muỗng đường. Two spoonfuls of salt, hai muỗng muối. Armful, armful là một tay. An armful of flowers, an armful of flowers, một tay rất đầy hoa. Một ôm hoa, ôm một ôm hoa. Handful, handful, a handful of salt, là một nắm, một nắm muối. A handful of salt là một nắm muối. A handful of people, a handful of people là few people, có vài người thôi, rất ít.
This horse is a real handful. This horse is a real handful. Con ngựa này là thật sự là khó trị. Hay là con ngựa này thật sự là một con ngựa bắc cương. Thì handful ở đây là một cái con vật đó nó rất là khó mà trị, nó khó là khó kiểm soát nó. Faithful là định mệnh. Awful, kinh khủng hay là khủng khiếp. Thì cái từ gốc của nó là có chữ y nữa, a w e, nhưng mà chuyển qua awful thì mình mất mất chữ y nữa rồi, còn lại awful. Chữ o là đáng sợ, gần bằng với chữ fear, nỗi sợ, đáng sợ. Colorful là nhiều màu sắc, sặc sỡ. Beautiful, xinh đẹp. Harmful, có hại. Peaceful, hòa bình, bình yên. Useful, có ích. Powerful, powerful, so powerful, nó rất là hùng mạnh. Wonderful, tuyệt vời. It is wonderful, nó rất là tuyệt vời. Thoughtful, thoughtful, để tâm, để ý, quan tâm, suy nghĩ. Thoughtful. Joyful, vui. Và những cái ngoại lệ của nó: spoonful, một muỗng. Armful, một tay. Handful, một nắm.